Giải thích chữ nhẫn. Chữ nhẫn là kiên tâm nhẫn nại, bên lòng nhịn nhục được, thì cái tâm mới an tịnh, nhất là về phương diện tu hành đạo đức, phải thực hành chữ nhẫn trước hết. Đức Khổng Tử nói, tiểu bất nhẫn, tác loạn đại mưu, việc nhỏ mà chẳng nhịn, thì cái mưu lớn ác phải hư hoại. Ở đời ta thường thấy những việc nhỏ bằng sợi tóc, vì không nhịn được mà xảy ra sóng gió to lớn, nhiều khi gây nên tai họa giết hại lẫn nhau, là do nơi chẳng chịu kiên nhẫn mà biến sanh ra nông nổi. Có tích xưa, ông Quách Tử Nghi, đời nhà Đường, khi còn nhỏ đang đi học, một hôm ông xem kinh Phật thấy câu hát phong suy châu phiêu nhập chi khổ hải, nghĩa là luồng gió đen thổi chiếc thuyền trôi vào trong biển khổ. Ông không hiểu ý câu ấy ra sao, bèn đến hỏi một hòa thượng. Vị hòa thượng thấy hỏi như vậy, thì thịnh nộ mắng ông Quách Tử Nghi rằng mày còn con nít biết gì, mà dám hỏi những câu đó. Ông Quách Tử Nghi thấy vị hòa thượng trả lời như vậy, thì nổi giận hầm hầm tím mặt. Lúc ấy vị hòa thượng bèn ung dung dây lại cười, mà cắt nghĩa cho ông Quách Tử Nghi biết rằng, sự thịnh nộ của công tử từ nãy đến giờ tức là luồng gió đen thổi chiếc thuyền trôi vào biển khổ đó. Ông Quách Tử Nghi hồi tâm tỉnh ngộ, bèn chắp tay tạ ơn vị hòa thượng, đã dùng một cách gián tiếp mà chỉ giáo cho mình. Ôi, ở đời biết bao nhiêu luồng gió đen, hàng ngày lẫn quẩn xung quanh mình của chúng ta. Nếu chúng ta không hết sức lấy tấm lòng kiên nhẫn ra chống chọi, thì cơ hồ thân thể của chúng ta như một chiếc thuyền nhỏ kia, có ngày chìm đắm vào trong bể khổ. Có bài sách thầy Tự Trưng hỏi Đức Khổng Phu Tử về chữ nhẫn. Tự Trưng dục hành từ ư Phu Tử, nguyện tứ nhất ngôn vi tu nhân chỉ yếu. Thầy Tự Trưng muốn đi làm việc chánh, bèn đến từ tạ Đức Khổng Phu Tử, xin cho một lời để làm phép sửa mình. Phu Tử viết, bá hạnh chi bổn nhẫn chi vi thượng. Đức Khổng Tử nói, trăm nét chung gốc, chỉ có chữ nhẫn là cao thượng hơn hết. Tự Trưng viết, hà vi nhẫn chi. Thầy Tự Trưng hỏi tại sao mà phải nhịn đó. Phu Tử viết, thiên tử nhẫn chi quốc vô hại, chư hầu nhẫn chi thành kỳ đại, quan lại nhẫn chi tấn kỳ vị, huynh đệ nhẫn chi gia phú quý, phu phụ nhẫn chi chung kỳ thế, bằng hữu nhẫn chi danh bất phế, tự thân nhẫn chi vô họa hoạn. Nghĩa là, làm vua mà biết nhịn, thì trong nước không có điều tai hại, bậc chư hầu mà biết nhịn, thì nên nghiệp lớn. Bậc quan lại mà biết nhịn, thì phẩm vị đặng cao thăng. Anh em biết nhịn với nhau, thì nhà cửa đặng giàu sang. Chồng vợ biết nhịn, thì niềm ân ái mới đặng trọn đời. Bầu bạn biết nhịn, thì danh nghĩa chẳng hư. Con thân của mình, mà biết nhịn chẳng lo tai họa. Tự Trưng viết, bất nhẫn hà như. Thầy Tự Trưng hỏi, con chẳng nhịn, thì dường nào? Phu Tử viết, thiên tử bất nhẫn quốc khống hư, chư hầu bất nhẫn tán kỳ su, quan lại bất nhẫn hình phạt tru, huynh đệ bất nhẫn các phân cư, phu phụ bất nhẫn tình ý sơ, tự thân bất nhẫn hoàng bất trừ. Nghĩa là, làm vua mà chẳng nhịn, thì nước phải trống không, bậc chư hầu chẳng nhịn, thì hư bại thân mình, bậc quan lại không nhịn, thì phải chịu hình phạt, anh em chẳng biết nhịn nhau, thì chia của các nhà phân ly thủ túc, chồng vợ chẳng nhịn, thì tình nghĩa ra phai lệch, còn bổn thân của mình, mà chẳng biết nhịn, thì mọi việc hoạn hòa chẳng dứt. Đức Khổng Tử giải nghĩa các bậc rồi, thầy Tự Trưng ngậm ngùi, mà than rằng, phải lắm, thật là khó thay nếu không có chí kiên nhẫn, thì cũng khổ cho bổn phận làm người. Trong Kinh Hoa Nghiêm có câu rằng, nhất niệm sân tâm khởi, bá vạn chướng môn khai, một phen nư giận nổi lên, thì muôn ngàn nghiệp chướng nảy sanh. Trong các kinh sách của Phật, Tiên, Thánh Hiền hàng ngày dạy nhân sanh chữ nhẫn làm đầu, mà con người mơ màng chưa tỉnh ngộ. Chúng ta nhận xét qua một trận giông tố, ắt phải có cây ngã, nhà sập, thuyền tàu chìm đắm. Con người trải qua những cơn thịnh nộ rồi, thường có xảy ra lắm điều tai ương hoạn họa, khi biết tự tịnh ăn năn, thì việc đã muộn rồi. Vậy mà có nhiều người trải qua biết bao nhiêu lần giông tố, mà cũng không biết kiên nhẫn chút nào, thật cũng đáng buồn cho đó. Có thích ông Trương Công Nghệ,
Ngày xưa ông Trương Công Nghệ 9 đời cùng ở với nhau một nhà, có câu, Trương Công Nghệ cửu thế đồng cư, vợ chồng con cháu có mấy trăm người mà trọn đời chưa có điều chi xích mích, trong gia đình bao giờ cũng đầm ấm như khí hòa mùa xuân. Ngày kia vua nghe tin bèn ngự giá đến nhà ông, mà hỏi rằng, nhà của ngươi dùng cách gì, mà trong gia đình vui vẻ thuận hòa với nhau như vậy. Ông Trương Công Nghệ bèn viết một chữ nhẫn thiệt lớn vào trong tấm giấy, mà dâng lên cho vua. Vua xem rồi lấy làm kính phục, liền ban cho ông một trái lê thử coi ông xử sự ra sao. Ông bèn sai người cắt trái lê bỏ vào trong cái thùng lớn đổ nước nấu sôi, rồi kêu tất cả người trong nhà đến trước mặt, cho uống mỗi người một muỗng, để gọi là chung hưởng ân vua. Ôi, tấm lòng nhẫn nại của ông quý biết chừng nào! Đến đổi nhà của ông có nuôi 100 con chó, mỗi bữa ăn cho ăn cơm, nếu thiếu một con nào, thì hết thảy cả bầy, đều không ăn đứng đợi. Sự nhẫn nại của ông kịp đến cả súc vật cũng biết nhẫn nhượng như thế. Đời nay những người không biết kiên nhẫn mà xem đến chuyện của ông, thì há chẳng hổ mình lắm sao? Có câu, Trương Công Nghệ, 100% nhẫn nhịn. 9 đời cùng, xúm xít ở chung. Tiếng lành, đồn thấu bệ rồng. Một nhà, sum hiệp cửu trùng ban khen. Bá nhẫn đường trung hưởng thái hòa. Nếu 100 điều mà nhịn được hết, thì trong gia đình sẽ được thuận hòa vui vẻ vô cùng. Thi Huệ Lan, chung đứng mái Tây Hiên. Biết phải, cùng nhau giữ hóa hiền. Kẻ đố, người làm đôi đứa hại. 100 điều, nhẫn nhịn mới là tiên.